Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, trong lúc đám người Tư Không Thiên Lạc tìm cách hội họp cùng Tiêu Sắt thì lúc này hắn đang do thám tung tích một con thuyền lớn để có thể đến đảo Tam Xà. Ngư dân bình thường bị cấm tới vùng biển cách đây 100 dặm, đó là vùng biển của quan phủ, chỉ có thuyền quan của thành Đông Cập hoặc thuyền buôn có giấy thông hành mới được phép đi vào. Lúc này, Lô Vô Kiệt đã được dịp thể hiện thành quả sau cả buổi trời đi nghe ngóng. Hắn nói rằng gần đây có một con thuyền lớn gọi là thuyền dài Tuyết Tùng. Đặc biệt là trên thuyền đó còn có một lá cờ lớn rất uy phong, trên đó thêu một con phượng hoàng như đang tắm trong lửa bay lượn. Là thuyền của quan gia à? Đường Liên cau mày hỏi Tiêu Sắt. Tiêu Sắt lắc đầu, thần sắc trịnh trọng đáp. Không phải, hình vẽ trên lá cờ là Phượng Hoàng Vu Phi, là gia huy của Mộc Gia, một gia tộc giàu nhất Thanh Châu. Sau khi quyết định sẽ đi nhờ con thuyền lớn này ra biển, Lô Vô Kiệt đã dẫn Đường Liên và Tiêu Sắt ra chợ hải sản gặp Trân Châu. Cũng trong lúc này, tại quán trọ Quan Triều, bữa ăn của đám người Vô Tâm vẫn chưa kết thúc. Vốn là Tư Không Thiên Lạc muốn hội ngộ cùng Tiêu Sắt đến đảo Tam Xà, nhưng Vô Tâm và Diệp Nhược Y lại không muốn như vậy. Bọn họ biết với tính cách của Tiêu Sắt chắc chắn sẽ từ chối, cho nên muốn hộ tống hắn phải dùng cách khác. Quả thật, Tiêu Sắt muốn làm gì không ai có thể hiểu được, nhưng trước đó, đại tiểu thư của Bách Hiểu Đường chắc chắn biết, bởi không lâu trước đây, Tiêu Sắt đã nhờ nàng điều tra tin tức của một người. Trở lại với đám người Tiêu Sắt, rất nhanh họ đã gặp được Trân Châu. Nhìn hai thiếu niên tuấn tú trước mắt, Trân Châu tò mò quan sát hai người rồi quay qua hỏi: Lô Vô Kiệt, đây là hai vị bằng hữu của ngươi à? Đúng, vị này tên là Đường Liên, là sư huynh của ta, vị này tên là Tiêu Sắt, là... Lô Vô Kiệt dừng lại một chút. Chủ nợ, Tiêu Sắt lạnh lùng nói thay hắn. Cũng là hảo huynh đệ của ta, tổ tiên của chúng ta kết giao đời đời, lần này ra ngoài du lịch, muốn ngắm cảnh sắc tuyệt mỹ trong cõi đời này. Trong khi bọn họ đang nói chuyện thì thuyền lớn cũng cập bến, Lô Vô Kiệt lập tức nói: người trên cái thuyền kia đã xuống chưa? Đã xuống rồi, nói là thuyền buôn từ Thanh Châu tới, có giấy thông hành, muốn vào biển sâu tìm dược liệu. Mấy hôm nay họ vẫn chiêu mộ ngư dân, nó muốn mời tận 60 người. Lần này lên đường phải đi 4 tháng ròng. Ban đầu mọi người cũng không muốn đi, nhưng có người nói trả 20 lượng vàng, tương đương với 10 năm thu nhập của một nhà đánh cá bình thường. Hơn nữa, còn trả vàng trước rồi lên thuyền sau. Mọi người nghe xong đều phát điên cả rồi. Trân Châu nói, cho nên ngươi nhìn xem, trong chợ cá không có thanh niên trai tráng nào cả, Kakata cũng tới bên tuyển người rồi. Lô Vô Kiệt nhìn xung quanh một lượt, quả nhiên không thấy thanh niên trai tráng nào bán cá. Tiêu Sắc khoanh tay trong áo thầm nhủ, 20 lượng vàng, việc này e là không dễ làm. Trân Châu nhanh nhẩu đáp, đúng vậy, nghe nói tới tận trưa cũng chỉ có 2-3 người được chọn, còn lâu mới kiếm đủ 60 người. Nghe nói ngư dân ở các cảng lớn gần đây cũng nghe tin, đều đang tới đây. Chọn người ra sao? Xem bản lĩnh đáp cá à? Đường Liên hỏi. Cái này ta cũng không biết, không thì để ta đi hỏi cho, Trân Châu hưng phấn nói. Được, chuyện thú vị như vậy, đương nhiên chúng ta phải tham gia chứ. 4 người đi tới chỗ cầu cảng mà con thuyền đang neo đậu, thấy mọi người quay thành một vòng lớn. Ở trong đó, một vị đại hán cao to đang thuần phục rắn, là Kim Tuyến Xả. Đường Liên xuất thân Đường Môn, hết sức quen thuộc với các loài vật có độc, chỉ nhìn thoáng qua rồi nói một tràng, là một loài rắn cực độc, nhưng nếu lấy nọc độc của nó ra, có thể giải tất cả độc rắn trong thiên hạ. Cho nên, tại Bắc Ly nọc độc của nó hết sức quý giá, một chén nọc độc nhỏ có thể bán với giá gần 100 lượng bạc. Theo ta biết, loại rắn này hết sức hiếm thấy, Tiêu Sắt nhíu mày nói, ta biết mục tiêu của chiếc thuyền này là đâu rồi. Đảo Tam Xà, nơi đó có rất nhiều kim tuyến xà, Đường Liên chậm rãi nói. Trong lúc hai người trò chuyện, Trân Châu đột nhiên kêu lên một tiếng. Mọi người ngẩng đầu nhìn lại, chỉ thấy cuối cùng con kim tuyến xà chiếm được tiên cơ, tung người nhảy tới bên cạnh gã cao to kia, há miệng định cắn. Gã cao to vội vàng rụt tay lại, nhưng không kịp, bị cắn một cái. Gần như cùng lúc, hai người mặc quần áo đen đội nón rộng vành nhảy vào trong vòng gỗ. Hắn vung nhẹ tay lên, con kim tuyến xà lập tức né ra xa, co lại một chỗ, nằm yên tại đó không dám lộn xộn. Không thông qua kiểm tra, thưởng 30 đồng, rời sân. Hai người áo đen đội mũ rộng vành xoay người rời khỏi. Mọi người theo tiếng hôn nhìn lại mới phát hiện bên cạnh vòng gỗ có một cái bàn vuông, trên bàn đặt một quyển sổ, một nam tử trung niên để râu dê, cầm bút lông, gạch nhẹ một cái lên sổ. Còn ai muốn thử không? Cũng trong lúc này, ở trong một tòa đại điện khác, trên vị trí chủ tọa, một vị thiếu niên tuấn tú đã ra lệnh tập hợp nhân lực, chuẩn bị tấn công Tuyết Nguyệt Thành, một cuộc chiến chính thức nổ ra. Đến đây thì cũng hết tập 3 thiếu niên ca hành. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.